What's up fam? Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của Nam Tô. Và đây là Vlog in Phim tập 2. Sau chuyến đi Hội An vào tháng 3, tụi mình đã quay trở về với kiếp làm nô lệ cho tư bản chủ nghĩa suốt 2 tháng trời mà không có một giây phút nghỉ ngơi nào. Vậy nên mình và bạn gái mình quyết định đi Ninh Thuận vào tháng 5 cho chuyến anniversary trip của tụi mình. Và tiện thể mình cũng muốn chụp một ít hình phim, bởi lẽ Ninh Thuận là một vùng đất có một cái vẻ đẹp khá là hoang sơ và cũng là một trong những vùng đất khô hạn nhất ở Việt Nam. Vì lý do đó cho nên là Ninh Thuận vừa có đồi cát, vừa có biển, vừa có núi. Đây là một vùng đất khá là thú vị và rất thích hợp để chụp phim. Đồng thời mình cũng cần content để câu like của các bạn nhằm mục đích cưới vợ. Thế nên là hãy ủng hộ mình bằng cách like và subscribe, cũng như là like cái clip này. Mỗi một like và một subscribe của các bạn chính là một phong bì để mình nhanh cưới vợ. Như các bạn cũng đã biết, với tính cách mang thừa còn hơn mang thiếu của mình thì mình đã mang theo một chiếc ba lô nặng gần 12 cân gear. Mình đã làm video What's in my camera bag, thế nên là nếu ai chưa xem thì hãy xem nó ở đây. Mình đã biến chuyến anniversary trip của mình thành một chuyến đi mang nặng tính gồng gánh, biến người yêu của mình từ một người được chụp ảnh đẹp trở thành một người quay phim. Để có thể capture được vẻ đẹp của Ninh Thuận một cách tối ưu nhất, mình quyết định mang theo chiếc máy ảnh medium format rất nhiều cảm xúc. Đối với mình, đấy chính là chiếc Hasselblad 503 CW và rất nhiều phim. Tại sao mình lại nói chiếc máy ảnh này mang đến cho mình nhiều cảm xúc? Bởi lẽ đây là chiếc máy ảnh medium format đầu tiên mà mình sử dụng, và cũng là chiếc máy ảnh medium format mình sử dụng lâu nhất, từ năm 2011 cho đến 2014. Chiếc máy mình sử dụng hồi trước là Hasselblad 500cm, là một chiếc máy đời cũ hơn của 503 CW. Hasselblad 500cm đã đồng hành cùng mình trong tất cả những bức hình mà mình chụp ở Hà Nội, và đây là những tấm hình mà mình cảm thấy tự hào nhất cùng với nó. Tuy nhiên mình đã phạm phải một sai lầm rất lớn, đó là quyết định bán chiếc máy đó đi trước khi mình đi du học ở Anh. Và mình cảm thấy hối tiếc với điều đó cho đến tận bây giờ. Mình cũng cảm thấy là cái moment mà mình bán chiếc máy đó đi, mình đã không còn chụp ảnh đẹp được nữa. Vậy nên việc mình mua lại chiếc 503 CW này cũng giống như là một cái redemption, một sự cứu rỗi để mình có thể vớt vát lại một chút tâm hồn nghệ sĩ trong con người mình. Hasselblad là một thương hiệu sản xuất máy ảnh đến từ Thụy Điển, chuyên sản xuất dòng máy medium format với chất lượng ống kính và cơ khí hoàn hảo. Thì chiếc máy ảnh này cũng đã đồng hành cùng với phi hành đoàn Apollo 11 trên con đường chinh phục mặt trăng. Quay trở lại về Ninh Thuận. Ngày đầu tiên đặt chân tới Ninh Thuận thì tụi mình đã phải đối mặt với một trong những kẻ thù khủng khiếp nhất của nhiếp ảnh và bạn gái mình, đấy chính là mây đen. Thời tiết ở Ninh Thuận thì khá là nóng gắt, nhưng mà vừa nóng vừa mây đen thì đây là lần đầu tiên mình được chứng kiến. Nó cũng khiến mình khá là lo lắng, bởi vì là chụp phim mà không còn nắng thì hình của mình sẽ nhìn buồn thê lương khủng khiếp. Cái vấn đề ở đây là trời không mưa nhưng mà nó không còn nắng và nó có rất nhiều mây đen. Khó khăn thì mình phải bước tiếp, tụi mình vẫn quyết định đi đồi cát. Đây là một địa điểm khá là thú vị, bởi ở giữa đồi cát có một cái hồ, xung quanh là cỏ cây xanh mướt. Nếu như các bạn có một dịp đi vào một ngày thời tiết đẹp hơn thì tụi mình cam đoan rằng ảnh của các bạn chắc chắn sẽ rất nhiều like. Mình lắp vào máy Hasselblad một cuộn phim Fuji Pro 400H. Đây là một dòng phim mà mình rất yêu thích, tuy nhiên nó đã ngưng sản xuất vào cuối năm 2021 và giá thị trường hiện tại lên đến 400.000 một cuộn. Sau gần 2 tiếng lang thang ở cồn cát thì mình cũng đã chụp được một số tấm hình người mẫu nhà chồng được tương đối đẹp. Người yêu mình luôn luôn dọa là cô ấy sẽ bán hết đống máy ảnh của mình nếu như mình không chụp cô ấy đẹp hơn. Đây có lẽ là tấm hình mà mình thích nhất vì nó tương đối đặc biệt, cứ như bạn đang lạc trôi ở một ốc đảo nào đó giữa sa mạc và bắt được một nàng tiên. Mình cũng đem theo chiếc máy ảnh Contax T2 như là một chiếc máy ảnh backup, bởi lẽ thừa thì còn hơn thiếu. Và chiếc máy ảnh point and shoot với một cái built-in flash này đã thực sự rất hữu ích trong những ngày mà thời tiết trở nên rầm rì như thế này. Thứ là mình phụ lòng duy nhất không phải là chiếc máy ảnh này mà là chính bản thân mình, bởi lẽ sau gần 20 tấm chụp thì mình chỉ lớn được một tấm và nó vẫn out nét. Mình sẽ không nói thêm về việc này nữa, bởi lẽ nếu mình nói thêm thì bạn gái mình sẽ bắt đầu suy nghĩ về việc không cho mình chụp phim nữa. Sau ngày thứ nhất buồn thối ruột vì không chụp được gì nhiều lắm thì ngày thứ hai chính là tia sáng lé loi cho cả một con trip của tụi mình. Theo lịch trình thì tụi mình dậy lúc 4 giờ 30 sáng để chuẩn bị lên hải đăng Mũi Dinh. Ban đầu mình cũng không có khá nhiều high expectation đối với bức hình này, tuy nhiên sau khi nhận file trắng về thì mình thấy màu lên khá là đẹp, bởi vì màu xanh của lá cây nổi bật lên rất rõ nhờ có Fuji Pro 400H. Đây là một địa điểm tương đối khó lên và mình phải đi một lần bằng xe UAT và một lần nữa bằng xe ôm mới lên được đỉnh. Sau gần 30 phút chờ đợi mấy anh xe ôm đèo tụi mình lên đỉnh thì cảnh ở hải đăng Mũi Dinh thực sự đã làm tụi mình choáng ngợp. Mấy chú gác hải đăng cũng rất là dễ thương và chỉ cho tụi mình chỗ chụp đẹp nhất ở đây. Tụi mình dậy thì sớm nhưng mà xe đến đón hơi muộn, nên là bây giờ nắng nó cũng lên cao rồi, nên là mình không lấy được nắng phản chiếu vào hải đăng. Nếu mà có nắng thì sẽ đẹp hơn, nhưng mà ý là cái cảnh này thì cũng tuyệt vời. Mình chụp hai kiểu ở góc này, nhưng thực sự kiểu thứ hai mới là kiểu khiến mình ưng ý nhất.
Ngọn hải đăng nằm gọn dưới lá cờ đang tung bay, soi đường cho những con tàu ở nơi xa luôn luôn tìm được đường về đến Tổ quốc. Những bức hình chụp ở hải đăng này có lẽ sẽ đẹp hơn nếu như trời xanh và có nhiều nắng hơn. Hasselblad 503 CW vốn không phải là một chiếc máy ảnh dành cho du lịch, bởi lẽ nó khá là cồng kềnh. Để giảm bớt gánh nặng khi đi du lịch thì mình đã phải bỏ lại cái củ đo sáng này và cái tay quay phim tự động ở nhà. Vì thế mình mang theo một chiếc đo sáng của Sekonic Flashmate L308X. Đây là một món phụ kiện không thể thiếu dành cho các bạn đam mê chụp hình phim mà máy của các bạn đo sáng không chuẩn hoặc là không có đo sáng. Thì mình khuyên là các bạn luôn luôn mang theo một cái máy đo sáng rời như thế này. Hãy luôn luôn đảm bảo rằng các bạn đã nắm hết thông số trước khi chụp hình, bởi lẽ phim bây giờ đắt lắm các bạn ạ. Chơi đùa với tiền bạc cũng nên có giới hạn thôi. Tụi mình trèo lên đỉnh ngọn hải đăng gần 200 tuổi này để ngắm trọn những gì đẹp nhất của biển Ninh Thuận. Đây là lần đầu tiên mình phải cảm thán về sự hùng vĩ của thiên nhiên. Hành trình gập ghềnh này của tụi mình đã kết thúc ở đây. Sau hải đăng Mũi Dinh, mình và người yêu mình lên đường di chuyển đến nơi ở chính của tụi mình trong chuyến đi này. Đấy là Amanơi Resort. Đây có lẽ là resort đắt nhất mà tụi mình từng ở trong các chuyến đi, và mình chỉ có thể nói là it worth every penny. Tụi mình đặt phòng Mountain Pool Villa, nhưng do hai đứa mình đều được cái đẹp trai và xinh gái nên tụi mình được nâng hạng phòng lên thành Ocean Pool Villa. Cảnh vật ở nơi này cũng rất đẹp nên mình cũng đã bấm khá tấm hình. Đây có lẽ là góc mà mình thích nhất ở phòng, với view nhìn ra vịnh, xa xa là những chiếc thuyền đánh cá của ngư dân. Phim của ngày hôm nay sẽ là Kodak Gold 200, phim 120 mới nhất của nhà Kodak, hay còn gọi là phim 120 dành cho người nghèo. Mình cũng muốn thử xem Kodak Gold 200 của phim 120 thì sẽ có khác biệt gì so với phim 135. Sau ngày thứ nhất tương đối tệ và một buổi sáng dậy sớm bảnh mắt thì tụi mình dành nguyên cả một buổi chiều ở Amanơi để chill, thư giãn, ảnh ương cũng như lang thang chụp hình quanh quanh resort, bởi vì bọn mình xứng đáng và bởi một lần nữa mình cần phải chụp hình để khoe các bạn xem chơi. Vừa đi cano vừa chụp hình trên vịnh Vĩnh Hy thực sự là một challenge rất là lớn. Tuy nhiên hình của mình trộm vía không hề bị rung. Tuy nhiên với cái độ rung lắc của chiếc cano này thì mình suýt nữa bị say sóng các bạn ạ. Buổi tối thì một người bạn của tụi mình qua đón tụi mình đi ăn hải sản ở vịnh Vĩnh Hy. Chỗ này hải sản khá là tươi ngon và mình cũng đã tranh thủ bấm được một vài kiểu với chiếc Contact T2. Tiện đây thì nếu như bạn nào chưa xem clip Contact T2 của mình thì các bạn có thể xem ở đây. Ngày 3 bắt đầu cũng từ 4 giờ sáng vì tụi mình sẽ leo lên đỉnh Goga để ngắm bình minh. Trước khi đi thì mình cũng đã chụp lại góc mình ưng ý nhất của phòng của tụi mình, và đây cũng là tấm mà mình ưng nhất. Mặt trời lúc này chưa ló dạng và chân trời vàng óng như mật thực sự đem đến cho mình một cảm giác vô cùng khó tả. Chuyến trekking lên đỉnh Goga này là một trong các hoạt động đặc trưng ở Amanơi. Nếu như các bạn không có đồ leo núi thì Amanơi cũng sẽ chuẩn bị hết cho mình. Đường lên đỉnh Goga cũng không khó lắm, sườn núi tương đối dễ đi và không có gì khó khăn, kể cả với một thằng bập bịt như mình. Sau 20 phút leo núi thì tụi mình cũng đã lên được đến đỉnh. Mình chưa bao giờ chứng kiến một bình minh đẹp như thế này. Mình sẽ để hình của mình ở đây để thay lời muốn nói. Cả Hasselblad 503 CW của mình và Contax T2 thì đều là lens của cao dai. Tuy nhiên chất lượng hình ảnh thì như các bạn có thể thấy, lens của Hasselblad rõ ràng là nổi bật và sắc nét hơn. Nói chung là đây là lần đầu tiên được đi leo núi, khám phá khu vực vườn quốc gia núi Chúa. Cảnh ở đây rất là đẹp. Vừa nãy giờ thì mình cũng đã chụp được gần hết một cuộn. Tuy nhiên thì hình ra đẹp hay không thì mình không biết. Đấy là cái nhược điểm của con máy này, nó không có đo sáng. Hy vọng là mình sẽ được reward bằng những bức hình đẹp. Buổi trưa được tiếp tục với chuyến đi ngắn của tụi mình để đến cánh đồng quạt gió và tháp Poklonggarai. Đây
Đây là hai địa điểm khá nổi dành cho dân mê chụp hình, và khi tới nơi thì mình thực sự lại một lần nữa bị choáng ngợp bởi khung cảnh của nó. Một vẻ đẹp pha lẫn giữa hiện đại và hoang sơ, với những cánh đồng pin mặt trời trải dài tít tắp và những cây quạt gió khổng lồ sừng sững giữa những cánh đồng lúa bạt ngàn. Tuy lúc này là 2 giờ trưa, nắng khá gắt, nhưng với chất lượng quang học tốt của lens cao dai 60mm 3.5T sao thì bức hình này vẫn rất đẹp. Mình đã cố hạ máy xuống thấp một chút để có thể lấy được cánh đồng lúa vàng như một lớp nền dành cho những cây quạt gió khổng lồ ở trên. Tháp Poklonggarai nằm cách cánh đồng quạt gió không xa lắm. Đây là một trong những di tích trăm cổ còn sót lại ở Ninh Thuận, sừng sững và dũng mãnh thách thức với thời gian. Ngày cuối cùng của mình không có quá nhiều hoạt động ngoài tận hưởng nốt những giây phút cuối cùng ở nơi này. Sau 3 ngày cùng mình du ngoạn Ninh Thuận thì Hasselblad 503 CVK đích thực là một cỗ máy thời gian bền bỉ và chất lượng, với thao tác và cơ chế chụp vô cùng đơn giản, tiếng bàn chập đanh thép như chửi nhau và chiếc lens với chất lượng quang học tuyệt hảo. Finally, hết phim rồi. Và maybe đây sẽ là ending của clip Ninh Thuận. Đây là một con máy khá là nặng và nó sẽ không thích hợp để mang đi travel cho lắm. Tuy nhiên thì hình ảnh mà nó tạo ra là thực sự khác biệt. Hasselblad và mình luôn luôn có một cái love-hate relationship, nên là chiếc máy này sẽ luôn luôn có mặt trong tủ chống ẩm của mình. Và bây giờ thì mình sẽ tận hưởng nốt ngày cuối cùng ở Ninh Thuận. Yep, 4 ngày trôi qua thực sự là nhanh và Ninh Thuận thực sự là một điểm đến vô cùng là thú vị mà mình recommend các bạn nên đến một lần trong đời. Thế rồi, cái sự xuất hiện của anh Phương ở đây không hề là một sự tình cờ. Mình được mời vào đây để kết thúc video này cùng với anh Nam. Và anh nãy giờ nói gì vậy? Anh khen Ninh Thuận hả? Anh có nói với mọi người là anh quên anniversary năm năm của mình chưa? Em quên mà. Nhưng anh nói mọi người chưa? Em đã nói mọi người là em quên chưa? Cả anh Phương và anh Nam thì đều quên mất cái ngày anniversary này. Bây giờ kể lại thì buồn cười thôi chứ không nó có giận nhau nha mọi người. Ý là anh Phương cho phép mình cái quyền quên bởi vì mình là con gái đó. Nhưng mà anh Nam mà cũng quên thì đúng là Rồi quà đâu? Cuối cùng quà anniversary của em đâu? Quà tặng rồi còn gì nữa. Tặng gì anh? Lego. Đâu có tính thành quà anniversary được. Tính. Vậy hả? Ừ. Em cũng tặng lại bộ Lego rồi. Thì đó là chúng mình tặng nhau rồi còn gì nữa. Muốn gì nữa. Mọi người nhiều khi quen nhau 5 năm rồi cho nên là bây giờ cái quà tặng bị khó. Ý là hơi khó để làm nhau bất ngờ. Nhưng mà thôi thì thay vì gọi là tập trung vào cái mặt bất ngờ thì tụi mình cố gắng dành cho nhau những kỷ niệm đẹp anh nhỉ. Cái chuyến Ninh Thuận anh chụp hình cho em cũng không được đẹp lắm đâu nha anh nhé. Anh rút kinh nghiệm những chuyến sau nhé. Anh đang làm video phim thì toàn là kiểu chụp cảnh đẹp, chụp ông già bà già đẹp, chụp ai đó đẹp chứ chưa thấy chụp em đẹp. Thì có khi nào anh sẽ làm một cái vlog in phim hả? Chỉ về em không? Portrait of An Phương. Mình cũng cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng mình trong cái hành trình của vlog Ninh Thuận này. Nếu như các bạn có một trải nghiệm bằng hình thú vị và đẹp thì mong các bạn hãy cho mình một like và một subscribe. Và bây giờ thì chúc các bạn ngủ ngon. Tạm biệt. Bye. Để em nói thử theo thào được không? Chúc các bạn ngủ ngon.